thanh niên chạy bo từ trong bờ ra tới ngoài ban đầm luôn các bạn. 20 phút chạy cao tốc á. Anh chạy bằng cái này là chạy từ trong hòn ra luôn, từ trong bờ ra luôn nè. Chạy ra đảo chơi luôn. Hồi nãy là vòng theo bo mà vòng không có lướt, nó nhanh rồi gì chạy luôn. Đây cái tới màn luôn, tốc độ kinh hồn. Chạy từ trong bờ ra tới đây luôn á. Rồi dưới hả? Anh kéo ra mà anh kéo nó không có lướt á, cái nó bị chìm mũi hoài à. Hả? Hai thằng nhảy xuống phóng chạy ra luôn. Mấy cái này là người ta nuôi cá. Bè mà. Chạy biết dơ. Chịu chắc qua đây cho nó chạy. Bơi bè dân á, có mình lưới bè nha, cái đá, bơi bè dân là đập, đó không dân. Chết bên đó thì cá. Đất lòi đất dở mà không ra được. Do ngà nè, do nó dở mà không ra được. Nghe, để coi không ai có ghe ra chứ. Dằn không? Lái bẻ đâu có nổi đâu. Thôi trời bá quẹo cua kìa. Không có chuyện chặt. Nó đâu có chìm. Phụ nữ trẻ em. Bài đó bà đu à. Giống như là chơi bò tót vậy đó. Bà này đu dính quá dính này. Nữa đi kìa, nữa đi kìa. Giết nó bự á, có lợi. Không, cái này mà chạy bãi văng xuống mới hay nè. Tại bà cỡ 100 kg, bà đó cỡ 90 á.
Bà đâu có té đâu, thấy không, văng hai ông kia xuống mà. Con chiếc bò bò con đi ra con nước hả? Rồi văng này, văng này, văng xuống hết này. Quả trời cá.